Thì còn quan điểm của anh thấy thế nào là một con pet đẹp? Cái nhóm câu lạc bộ Iguana Sài Gòn mà phát triển rất mạnh, có cái offline lên tới 400 người, rồi tới 2023 bắt đầu dịch. Có nhiều bạn trong hội rất thích nuôi rắn độc và các bạn hay hỏi em tư vấn để chơi con này ra làm sao thì em tuyệt đối em cấm luôn. Xin chào anh em, hôm nay không biết nói thế nào nhỉ? Hôm nay có một cuộc gặp gọi là hội nghị thượng đỉnh giữa hai miền Bắc Nam. Hôm nay tôi có ông anh gọi là từ nơi xa đến, con ở miền Nam ra thăm Lăng Bác. Ông anh xịn sò lái hẳn máy bay ra đây thăm tôi. Anh này là gọi là anh Grab trên không, còn tôi là Grab ở dưới mặt đất. Giới thiệu với mọi người, đây là anh Đăng, chủ tịch hội bò sát Sài Gòn. Đại loại anh em hiểu thế, chắc ai cũng hiểu. Cái cơ duyên mà tôi được gặp anh Đăng thì cũng rất là lâu rồi. Anh em có mối quan hệ thân tình được hơn chục năm nay cơ. Nguồn cơn bắt đầu là cũng từ việc là thú chơi bò sát. Anh em mình gặp nhau là lần đầu tiên khi nào nhỉ? Anh nhớ là 2014. Úi trời ơi. 2014, bây giờ là 2025, 11 năm rồi. Thì anh cho em hỏi là cơ duyên nào khiến anh có đam mê về cái thú chơi này? Thì hồi kể thật với bạn, hồi 2010 thì mình đi học phi công bên Mỹ. Thì, học ở Memphis, Tennessee là miền Nam nước Mỹ, nó rất là buồn. Lên mạng thời coi thấy con Igu á, xong rồi search lên Craigslist kiếm cái địa chỉ bán bé đó, và mà chạy xe, nhớ là đấy chạy xe hơn 2 tiếng để đưa con bé đó về. Mua bé Red Igu khoảng lúc gần tầm khoảng 5x á, là gần 50 đô. Vâng, đúng rồi, cái giá thời điểm đấy 50 đô là rẻ đấy anh. 50 đô bên đó là rẻ. Rồi mình nuôi được khoảng hơn 1 năm thì đến lúc mình về là nó khoảng mét 2 mét 3 rồi. Và là cũng bự. Thì không mang về Việt Nam được. Thế lại cũng cho lên Craigslist bán. Và là bán được 180 đô. Thế lời rồi. Bán đam mê. Thế là bán xong rồi về Việt Nam 2013 rồi 2014 bắt đầu mình thấy phong trào chơi trên Facebook này. Thế bắt đầu anh em có nuôi con đó. Mình cũng ham, cũng mua một con. Lúc đấy chưa có kinh nghiệm nhiều, mới có nuôi một con bên Mỹ thôi. Mà mình dám mua một con 1m7 ở Sài Gòn. Em bé Rin, em mang đi offline với anh em. Thế là vui. Tại sao anh đã có ý tưởng thành lập cái hội bò sát Sài Gòn, tiền đề là Aquapet đúng không anh? Aquapet là bên diễn đàn Aquapet. Vâng, diễn đàn đấy là một trang web. Nhóm mình là nhóm câu lạc bộ Iguana Sài Gòn. Vâng. Thì cái nôi của cái Aquapet thì diễn đàn được anh Nguyễn Trắc Huy làm từ hồi 2003, 2004. Vâng, em biết, em cũng theo dõi anh Huy rất là lâu rồi. Phong trào lúc đó chưa có mạnh. Vâng. Thì bắt đầu 2014 là trên Facebook, bắt đầu các group mà thành lập trên Facebook bắt đầu nó mạnh. Vâng. Đấy, thế là anh em lúc đầu là chỉ đi cà phê offline khoảng 20-30 người thôi. Thế là xong sau đó thì kéo lên đồng hồ. Tới lúc phong trào nó mạnh thì một buổi offline có khi lên tới gần 200 người. Vâng, em cũng theo dõi những cái buổi offline ở trong đấy rất là kỹ càng luôn. Tại vì em có nhiều quan hệ với cả anh em ở trong đó. Anh em rất quý nhau, thi thoảng anh em vẫn trao đổi thuốc men cho nhau, cách chữa bệnh cái thứ, em thấy nó rất là văn minh, rất là nhân văn, hay lắm. Đấy. Rất là tếu táo. Thì tới lúc mà nó phong trào nó lên mặt nhanh mà mạnh quá, mình cũng không ngờ luôn. Thế thì lại gặp những cái khó khăn mới. Thì bên đồng hồ họ nói là họ không chấp nhận những cái buổi offline đông như vậy. Nếu mà đông như vậy là phải thuê luôn sân bãi. Thì nó bắt buộc phải trả tiền thuê này, xong rồi phải đóng cả bạt tre mùa mưa, làm cả sân khấu. Đúng rồi, phải thế thôi. Nhưng mà em thấy công tác chuẩn bị bên trong đấy đúng là cầu kỳ. Ở ngoài này em thì đúng là chỉ cần một cái mặt bằng cà phê khoảng 100 mét thôi là ok rồi. Nhưng mà trong đấy em thấy anh em cũng rất là kiểu cái đam mê của họ với cả cái hứng thú của họ cho cái bộ môn này, em thấy là rất là mạnh mẽ. Anh em đi đâu vui lắm. Nhưng mà cũng may mắn là mình trong từng thời điểm mình đều có một cái team. Em phụ. Cái team support, em thấy team support cũng chuyên nghiệp. Em thấy bên trong đấy phải nói phải chuẩn bị rất chuyên nghiệp hết 2-3 ngày trước. Rồi đó, làm những việc linh tinh nhỏ như vậy thôi. Nhưng mà chỉ là cho các bạn có một cái buổi sáng nhật vui. Đấy là cái kênh gọi là kênh kết nối giữa những người cùng đam mê đúng không anh? Ngoài này em điều hành hội cũng bao nhiêu năm nay thì cũng hết lứa này đến lứa khác, nhưng mà cái quan trọng nhất trong cái vấn đề là em muốn là chia sẻ cái tình yêu thương động vật, gần gũi hơn với thiên nhiên và bảo vệ môi trường. Thì theo anh, cái sứ mệnh của chúng ta trong cái kỷ nguyên này, mà em nói em mới có một thông tin nhé. Năm 2025, chính phủ đặt ngang việc bảo vệ môi trường
đặt ngang hàng cùng với cả việc phát triển kinh tế nhé. Cái đấy em thấy là một bước tiến gọi là khả năng là đột phá đấy, khả năng đột phá đấy. Nhưng mà cái công việc đấy anh em mình làm từ nhiều năm trước rồi, từ rất nhiều năm trước rồi, đúng không? Từ 15 năm trước rồi. Nhưng mà bây giờ thấy chính phủ mình có cái nhìn nó cũng rất là rõ ràng. Bây giờ trước cái hiệu ứng biến đổi nhà kính này, ấm lên toàn cầu này, rồi đủ các thứ lạm chặt phá rừng, rồi nào là buôn bán động vật hoang dã em thấy là tràn lan, thì chính phủ mình lại có cái mục tiêu đó thì em nghĩ cũng là rất là ok thôi. Một tín hiệu vui đấy. Vâng, một tín hiệu rất đáng mừng đấy ạ. Đáng mừng. Rất đáng mừng. Bây giờ anh cho em hỏi là cái cảm xúc khi anh tổ chức cái buổi họp đầu tiên và những cái kỷ niệm nào mà đáng nhớ nhất với anh đến thời điểm hiện tại? Mỗi buổi họp đều là một ngày vui hết, một kỷ niệm vui. Nhưng mà mình gắn bó phong trào bò sát từ Sài Gòn từ 2014 tới 2025, mình trải qua lúc nó thăng, lúc nó trầm. Đấy, thì từ nó cực thịnh vào thời điểm 2016, 2021 thì nó giống như một cái tôn giáo vậy đó. Vâng. Cái nhóm câu lạc bộ Iguana Sài Gòn phát triển rất mạnh. Vâng, em thấy thời điểm đấy là cũng rất là mạnh. Anh em offline có cái offline lên tới 400 người. Vâng, kinh khủng. Nhưng mà rồi tới 2023 bắt đầu dịch. Vâng, dịch thì là hơi trễ một tí. Dạ, rồi anh em bắt đầu buôn bán rồi chia ra rất là nhiều nhóm. Vâng, lúc đấy là em thấy là hội nào cũng thế thôi. Đến một cái giai đoạn mà khi mà cái thành viên trong nhóm nó đông và sẽ có chia bè, gọi là chia bè kết phái đấy. Có nghĩa là người thì thấy cái quan điểm của mình như này, nhóm thấy quan điểm của mình như thế kia, thì họ sẽ gom lại những cái nhóm đấy. Nhưng mà mục tiêu chung vẫn là nuôi một con pet từ bé đến lúc trưởng thành và nó đẹp. Đấy, thế nên là trong cái góc nhìn của mỗi người thì cái vẻ đẹp của một con pet nó lại khác nhau. Theo em là quan điểm của em là như thế. Có người lại thích cứ to là đẹp, có người lại thích màu sắc là đẹp. Thì mỗi một quan điểm thì em nghĩ là đều không có đúng sai ở đây cả. Vấn đề ở đây là không có đúng sai. Đấy, nhưng mà cái quan điểm, cái góc nhìn của mỗi người nó lại khác nhau như thế. Thì còn quan điểm của anh thấy thế nào là một con pet đẹp? Mình hay nghĩ về cái duyên đến với con pet. Có nhiều khi có thời điểm mình ở nhà mình á, mấy con pet nó rồng út này, hoặc là những con igu mà nó bị chuột cắn, cụt chân trước chân sau, không ai nuôi, thì nhiều khi anh em lại đưa mình nuôi, mình dưỡng dùng. Cái nhánh đấy cũng hay, cái nhánh đấy gọi là nhánh cứu hộ anh ạ. Cái nhánh cứu hộ, cái đấy là khơi gợi cái lòng từ bi, cái lòng trắc ẩn của mỗi con người. Tại vì ở đây chính cái kênh OG của em này cũng có mở một cái tuyến cứu hộ đấy. Vâng, là các bạn khi mà các bạn không có điều kiện nuôi thì các bạn gửi cho bên em sẽ chăm sóc. Một là chăm sóc, hai là sẽ tìm cho các cháu nó một ngôi nhà mới có đầy đủ điều kiện hơn. Đấy, như thế là cũng là tránh được cái vấn đề là ngược đãi động vật. Có nhiều người em thấy là cũng khi mà người ta không nuôi con gì đó, có nghĩa là người ta vứt xỏ rác luôn. Như thế nhìn nhiều khi rất là thương. Những cái buổi offline đó có nhiều bạn thì lúc đầu rất là nhỏ, rất là rụt rè với lại khi lần đầu tiếp xúc với bò sát. Nhưng mà sau những cái lần mà mình tổ chức ở công viên, các bạn thấy đó đầu các bạn cũng xin cha mẹ mua, để dành tiền mua. Và như là hồi xưa, như là nhiều người cứ nhìn thấy rắn là chỉ kêu là phải rắn lúc nào nó nghĩ họ là rắn. Đúng rồi, rắn là bạn xấu, là phải đập đầu đi. Đúng rồi. Đấy, thì giờ mình cũng là thay đổi cái tư duy cho phần lớn dư luận và tất cả mọi người. Em cũng có trường hợp là không phải là ít đâu nha anh nhá, là nhiều luôn. Là có những trường hợp mà khi mà nhìn thấy rắn màu mè là mặc định là người ta là rắn độc à. Nhưng mà cái sứ mệnh của em nghĩ là sứ mệnh của anh em chúng ta là cho mọi người hiểu rõ hơn về cái thú chơi bò sát này. Đúng rồi. Và đôi khi là khơi gợi cái lòng trắc ẩn của mỗi con người. Học tập hay là làm việc mệt mỏi thì khi mà chúng ta về với cả những cái động vật nuôi của chúng ta, mà chúng ta có những cái khúc gọi là xả stress, hay là những khúc gọi là thư giãn cùng với cả những cái con động vật của mình nuôi, thì em nghĩ là cũng một cách là rất là vui. Mấy bé mà anh để ý, mấy bé mà biết chăm sóc động vật là họ cũng tăng cái tính thiện trong người. Vâng, đúng rồi. Đấy là lòng từ bi đấy anh. Chính vì thế mà tại sao là chính phủ của Nhật nhanh nhá, ngay từ khi học sinh còn bé, từ mẫu giáo tiểu học, người ta đã hướng vào là mỗi một bạn phải cố nuôi một con gì đó. Từ con bọ cánh cứng này, con ếch này, hay là con cá này, hay là nó rất là nhiều. Tại vì cái nền giáo dục của Nhật thì theo em nghĩ là nó cũng là xếp top thế giới thật. Đúng rồi. Thế là người ta muốn ngay từ khi mà các
các bé còn là một trang giấy trắng Yeah. thì đã đưa vào những cái là rất là nhân văn rồi. Từ khi còn nhỏ. Đấy, từ khi còn nhỏ đã đưa vào những cái nhân văn như thế thì bảo sao là người Nhật người ta có một cái tính kỷ luật với cả một cái nếp tốt. cái nền nếp rất là ok. Em thấy là khéo số 1 thế giới về kỷ luật với cả ý thức ấy. Theo quan điểm cá nhân em thì tất cả mọi nền giáo dục trên thế giới thì đều hướng người ta tới cái tính thiện, cái tính lương thiện. Thì tại sao anh em mình không làm cái việc đó trong khi mà cái kiếp người này mình đang được sống. Mỗi người sống một cuộc đời thôi mà. Nhưng mà có nhiều người lại sống một năm 80 lần và gọi là cuộc đời. Cuộc đời là phải nhiều màu sắc đúng không anh? Đúng rồi. Em cũng thích màu sắc mà. Và anh cũng thế. Thế nên là tranh thủ được làm được cái gì cho cộng đồng hay là tranh thủ làm được cái gì cho các bạn thì anh em mình cố gắng. Em nghĩ là chúng ta sẽ cố gắng. Và cái cuộc gặp hôm nay thì em cũng muốn là giữa hai hội Bắc Nam là có một cái tình gắn kết. Yeah. Từ nay và về sau, trước đó thì đã có rồi. Nhưng bây giờ thì anh em mình lại công khai yêu nhau. Anh em mình công khai yêu nhau cho mọi người biết là anh em mình còn yêu nhau. Đấy, quan điểm pet đẹp của em nhé là mắt mũi sáng sủa, mặt mũi khôi ngô và body cân đối. Đấy, đây là những cháu em nuôi từ lúc nó đúng bằng ngón trỏ này. Vừa đẻ xong là nuôi luôn từ lúc bấy giờ đến bây giờ. Anh là thích một tí gì thuần bọn nó, con nào dữ xong rồi mình cho ăn xong Đấy, cái đấy cũng là cái hay lại xong rồi nó sung. Vâng, Nghĩ lúc mà nhìn nó hay mà anh. Yeah. Tại vì nhiều người cứ nghĩ là động vật hoang dã là một cái gì đó nó khó gần, nó ghê gớm, nhưng thực ra là theo em thì nó không khác gì con chó con mèo cả. Yeah. Tại vì khi mình dành tình cảm cho bất kỳ một con vật nào, mình dành tình cảm cho nó như thế nào thì nó cũng sẽ dành tình cảm lại cho mình y như thế. Cái vấn đề là cái thú chơi bò sát của chúng ta nó sẽ khó hơn, nó sẽ lâu hơn. Vì dù sao thì cái bản năng của bò sát thì nó không được thông minh như chó mèo. Đúng rồi. Thế nên là chúng ta mất nhiều thời gian hơn để dành cái niềm tin cho bọn nó. Yeah. Nhưng mà khi mình đã đạt được cái niềm tin cho bọn nó rồi thì đây em chứng minh luôn, ngoan như chó luôn. Thề với anh, con này rất thích ôm nhá. Con này em cũng nuôi từ lúc bằng bầu nuôi này, 3 năm rồi. Đấy, rất thích ôm ấp, rất thích vuốt ve. Rất là hay luôn, rất là thú vị. Nuôi cá sấu mà giờ 2 mét rồi mà vẫn ôm ngủ được luôn. Vâng. Cá sấu thì nó hơi nhạy cảm. cảm. Bây giờ là em thấy là cá sấu là một vấn đề là hơi nhạy cảm. Tại vì cái thú chơi của chúng ta là cứ không phải nghĩ là nuôi một con gì đó nó ghê gớm, nó khác lạ thì nó mới thể hiện được cái cá tính của mỗi người. Nhưng mà quan điểm của em thì lại không đồng tình ở cái việc đấy lắm. Quan điểm của em nhá, em chỉ chia sẻ cái góc nhìn của em thôi. Đúng rồi. Là thực ra là nuôi bò sát, nuôi con gì, chó, mèo, lợn, gà, chim, cò thì cũng như nhau cả. Không quan trọng là con vật đó của mình đắt hay rẻ, con vật của mình đẹp hay xấu. Quan trọng là cái góc nhìn mình thích nó. Em không bao giờ hỏi các bạn là con của tao có đẹp không. Tại vì mình chơi là chơi cho mình nhé. Những gì mình thích, tại sao phải hỏi người khác có đẹp không? Đẹp không? Đó. Vấn đề đó không quan trọng nhé. Nhưng mà em thấy có một bộ phận các bạn trẻ, có nhiều bạn trong hội rất thích nuôi rắn độc. Và các bạn hay hỏi, và các bạn hay hỏi em tư vấn để chơi con này ra làm sao thì em tuyệt đối em cấm luôn. Tại vì khi mà các bạn không phải là một chuyên gia về những con có độc ấy, mà các bạn tiếp cận và chơi không đúng cách thì cái hệ lụy sau này nó rất là nguy hiểm. Đôi khi là nó hệ lụy đến cả cộng đồng. Ngoài cái việc mà tính mạng của các bạn bị đe dọa và còn liên lụy đến cộng đồng, và đôi khi là tạo thành trào lưu xấu cho mọi người. Đúng rồi. Cái đó là em và anh cũng cần phải chú ý và hướng các bạn đến những cái con mà nó nhẹ nhàng hơn. Cái đấy là cái rất quan trọng, rất quan trọng. 2025 rồi, giờ mình nuôi con gì là mình phải để ý tới cả cái CITES này. Vâng, đúng rồi. Rồi giấy kiểm dịch. Luôn muốn là các bạn trẻ là trước khi mà bắt tay vào nuôi một loài động vật nào hay một con gì đó thì các bạn cần phải đọc rõ cái tính pháp lý của từng loài. Yeah. Tại vì chính phủ của chúng ta là không cấm nhé. Chính phủ của chúng ta là không cấm. Nhưng vấn đề là các bạn phải làm đúng luật, thượng tôn pháp luật thì mới là tuyệt vời. Chứ còn các bạn cứ thấy hay, các bạn cứ thấy là nó dị, kỳ dị là các bạn mua về, nhưng mà bạn vô tình các bạn không biết là nó dính đến sách đỏ của Việt Nam hoặc là sách đỏ của thế giới. Thì cái sách đỏ của thế giới là mệt luôn anh ạ. Phiền lắm. Rất mệt. Ở nhà bây giờ hiện tại anh đang nuôi những con gì em thấy anh đã rất là nhiều vẹt.
Em thấy anh rất là nhiều vẹt. Anh chỉ nuôi vẹt với nuôi igu thôi. Vâng, và tin vui của chúng ta là tất cả vẹt to đa phần là bắt đầu là có giấy rồi. Có giấy Vâng, được. là bắt đầu có giấy là cơ chế cũng rất là mở rồi cho mọi người. Từ từ anh nghĩ cũng phải thoáng lên chứ. Vâng, em nghĩ là khi mà chính phủ mà người ta đầu tư chỉn chu cho cái gọi là thị trường ngách này thì em nghĩ là cũng không có gì nó là quá khó khăn cả. Thực ra là mình chỉ cần học các nước người ta tiên tiến hơn thôi. Người ta đi trước cái quy trình bảo vệ động vật hoang dã và quy trình chăn nuôi, chỉ cần nó có một cái quy trình chuẩn, và cái việc đấy là việc của chung cả chúng ta nhé. Anh em mình sẽ hướng đến các bạn là nuôi làm sao cho đúng. Ít nhất là phải có một cái xương sống để mọi người nhìn vào. Và cái mục đích của kênh của em làm ra là cũng vì cái mục đích đó. Ngoài việc yêu thương động vật ra, cũng muốn hướng đến cái cộng đồng lớn, là hướng về cái nhân văn, cái trắc ẩn của tất cả mọi người. Và làm sao vấn đề là mình phải hướng người ta đi đúng đã. Nhưng mà cái thành công của cái thú chơi của anh em mình là khi mà huấn luyện được một con từ rất là kiểu dữ dằn mà về được tính nền nã, rồi đấy em nghĩ đấy là một cái thành công lớn của tất cả, gọi là người nuôi pet nói chung thôi. Khi mà chúng ta có một con pet gọi là như của thần thú chẳng hạn, ở đây con chim này của em ở đây được gọi là thần thú, gọi dạ bảo vâng luôn. Đi chơi là vác ngày mai là cho đi cà phê cà pháo thoải mái luôn. Rồi mình cũng chỉ là anh nghĩ là quá trình mà mình làm cho nó, mình cảm hóa nó, Vâng, thể được tình thương của nó cảm nhận được. vâng, nó cảm nhận được anh ạ. Mặc dù hơi lâu nhưng mà nó cảm nhận được, chắc chắn một điều là nó cảm nhận được tốt luôn anh. Tại vì khi mà em thấy là mình bắt bế nó một kiểu thì rất ngoan, nhưng mà người khác đến bắt bế nó kiểu khác, hoặc là nó nhìn thấy người khác là lại dễ gạch ngay. Anh thì anh dành thời gian nhiều để ý mấy con igu nhà. Vâng, Igu hay rắn á, vâng, chăn rắn vậy thì mình phải trước tiên mang về, nhiều con rất là dữ đó, mình cũng phải cho nó ăn hàng ngày. Rồi lúc mà mình chơi với nó là mình phải để cái tầm mắt mình ngang nó luôn. Mình với bạn giống như là ngang tầm với nhau ấy thì mới làm bạn được. đây giới thiệu với anh, đây là một thần thú của em, cũng nuôi từ lúc bằng cái ống hút. Đây em thấy anh có cái áo rắn đây, thì hôm nay anh chơi với rắn đi. Lặn nha, Mát tươi. mát tươi, mùa hè ôm em là mát luôn. Con này là khả năng là to nhất Việt Nam anh ạ. Nhất Việt Nam đấy, Vào hơn cân. đẹp nha, Đẹp, màu đẹp. Vâng. Anh cái công việc của anh là em biết là anh là kiểu phi công, thì anh có thể chia sẻ với em là cái thú chơi này ở nước ngoài nó có phổ biến không, và nó được nhiều người đón nhận không? Mình thấy thì nó cũng khá phổ biến ở tất cả các nước. Như vừa rồi hè vừa rồi mình qua Florida thì mặc dù là ở xung quanh nhà cái chỗ khách sạn mình ở là thấy iguana nó bò khắp nơi ấy. Đúng rồi, em Nhưng mà- thấy đấy, nó bò đầy đường, nó phơi đầy hàng rào luôn. Nhưng mà trong các pet shop thì họ vẫn bán những con igu baby Và cũng có kèm certificate. vâng, cái đấy cũng rất hay. Em cũng đang hướng đến cái việc hợp thức hóa cái thú chơi bò sát ở Việt Nam mình. Thì như nhỉ, cũng mong muốn trong tương lai gần là em để tránh cái tình trạng là khai thác động vật hoang dã ngoài tự nhiên thì nhìn nhận kỹ hơn về cái vấn đề này. Tại sao chúng ta không gọi là cấp vốn cho các hộ nông dân ở bìa rừng nuôi chính con động vật đó, sau đó rồi xuất khẩu, Đúng rồi, xuất khẩu con vật đó, sinh sản và xuất khẩu. Cái đấy cũng là cái rất là hay, và tạo ra được cái công ăn việc làm cho người bản địa, và thứ hai nữa là tạo thêm được thu nhập cho bà con. đúng rồi. Cái đấy cũng là cái rất là thú vị mà em muốn hướng đến. Thì 2025 rồi, giờ mà chơi bò sát hay là pet thì mình phải biết luật, Vâng, nắm rõ phải cách, phải hiểu luật anh ạ. về hiệu luật, rồi cả giấy kiểm dịch, rồi giấy nuôi, giấy sinh sản Vâng, đó giấy mà. kiểm dịch rồi giấy gọi là khai báo lâm sản các thứ là phải đầy đủ. Thì giờ với Origin Animal thì tương lai gần thì Nghĩa sẽ có dự định làm gì? À vâng, câu hỏi đấy cũng là rất là hay và thú vị, em cũng muốn chia sẻ với anh với tất cả mọi người. Thì trong tương lai gần thì OG muốn mở rộng cái từ cái đam mê này, từ cái việc nuôi con gì trồng cây gì, OG Animal sẽ mở rộng hơn thành một khu tổ hợp hướng các bạn trẻ. Ví dụ các bạn từ trước giờ các bạn luôn được xem những cái con động vật này, những cái cây này qua báo chí, loa đài, sách vở thôi. Nó rất là giáo điều. Và em muốn là có một cái khu tổ hợp, và thi thoảng sẽ tổ chức những buổi workshop cho các bạn tiếp cận với cả những con thú này, và các bạn được phát những cái hạt giống để trồng thành những cái cây hoàn chỉnh, và các bạn sẽ thu hoạch những cái cây đó và đổi sang phần thưởng là một cái cây khác, hoặc là một con động vật nào đó mà các bạn thích trong cái bộ sưu tập của OG Animal. Hay quá. Vâng, cái đấy em nghĩ là cũng là một cái nét đẹp, và cái cũng rất là nhân văn với cộng đồng. Cái đấy là em nghĩ cũng rất là hay, và em đang thấy thú vị vì cái điều đó.
Và đấy là cái tham vọng của em. Không biết có làm được không nhưng mà em cứ chia sẻ với anh và mọi người như thế đã. Anh cũng tâm đắc điều này. Thật sự bây giờ là các bé chỉ thấy được những con vật qua iPad, qua Vâng, qua tivi thôi. chứ không được rất Vâng, là ít cơ hội để được vâng. Thì các sờ. cụ bảo rồi là trăm nghe không bằng một thấy mà trăm thấy không bằng một sờ mà. Yeah. Đây ở đây các bạn, nếu mà các bạn đến với OG Animal thì các bạn có thể được sờ, cho ăn, cho uống, tắm, rửa, vuốt ve rồi làm đủ mọi trò. Cũng em nghĩ cũng rất là hay. Đúng rồi, sẽ khơi gợi cái lòng thiện rồi cái tinh thần yêu động vật Vâng. từ đó. Vâng, từ đó các bạn sẽ có cái nhìn về tổng quan về việc bảo vệ môi trường, một cái vấn đề này em thấy là rất là cấp bách. Yeah. Tại vì em cũng là một người chơi hóa thạch và em có nghiên cứu về các kỳ đại tuyệt chủng của trái đất, của địa cầu. Thì chúng ta đang sống trong cái kỳ đại tuyệt chủng thứ 6. Trước đó có 5 kỳ đại tuyệt chủng rồi. Yeah. Từ thời khủng long, trước đó khủng long là cách đây khoảng tầm 65 đến 66 triệu năm. Thì đã có một cuộc đại tuyệt chủng gần nhất thì là do thiên thạch. Là do thiên thạch khi mà nó làm thay đổi cái không gian, không khí và tầng ozone bị thủng. Đến 95% sinh vật trên trái đất là tuyệt chủng. Sau đó bắt đầu mới hình thành cái thuyết tiến hóa của Darwin, mà cái chuỗi tiến hóa, thuyết tiến hóa này với cả cái cây tiến hóa. Thì từ những con động vật đơn bào này kia rồi đa bào rồi các thứ cho đến động vật có vú rồi động vật bò sát. Thì tại sao em yêu bò sát là vì em có đọc qua những cái đó và em thấy là những con bò sát mà chúng ta đang nuôi là có nhiều con là hậu duệ từ khủng long. Vâng, đây là em cũng rất là nhiều sách nước ngoài nói về cái hậu duệ khủng long. Mặt rất ngầu. Đây tại sao cái con này người ta gọi là con rồng úp. Đấy, cái mặt nó thì rất giống con rồng châu Âu. Có gai rồi có góc rồi mặt vuông rồi các thứ, nhìn rất là khôn lanh. Thế nên đây là một trong những cái loại động vật mà được anh em trên thế giới là rất là ưa chuộng. Tính tình thì nền nã, hiền lành, không cắn bậy cắn bạ bao giờ, rất dễ nuôi và dễ sinh sản. Đôi khi thì cái việc mà chúng ta sinh sản được một loài nào đó ở tại Việt Nam mình là chúng ta cũng đang bảo vệ một phần nguồn gen cho cái đa dạng sinh học toàn cầu. Yeah, Thấy đúng không? Thì Tại cái vì điều này là AOG Animal đang làm rất tốt. Vâng. Anh coi những cái clip mà bọn em cứu hộ hay ngay cả Vâng. mấy cái trứng của rắn nước ấy, Vâng. em mang về sinh sản xong đem ra tự nhiên thả. Vâng. Rất Đấy, hay. đấy là một cái nhánh mà em rất là cũng tâm đắc. Yeah. Nên nếu mà có cơ hội là bọn em sẽ làm hết mình. Sức lực nhỏ bé anh em mình thì mong là chỉ mong là qua những buổi offline, qua những buổi workshop thì các bé nó nâng cao nhận thức. Vâng. Nó sẽ Đấy, biết được là không phải tất cả loài rắn nào cũng là rắn độc. Vâng. Đấy. Chúng ta phải gieo mầm cho giới trẻ là thứ nhất là chơi sao cho đúng và đủ, làm sao mà truyền tải được cái lòng từ bi cho bọn trẻ, cho cái tình yêu thương động vật và thiên nhiên. Cái hạt mầm nhỏ đấy thì sau này khi lớn lên chúng mới có cái nền tảng, cái gốc gác mà chúng cảm thụ được những cái mà chúng ta đang làm bây giờ. Vì lợi ích 10 năm trồng cây và vì lợi ích 100 năm trồng người. Những bé đi offline về nói bố đừng có uống rượu ngâm rắn nữa, không tốt đâu. Vâng, đúng rồi. Rồi những cái nhận thức về như về sừng tê giác đi. Vâng. Hồi xưa là đánh bắt tê giác vô tội vạ. Vâng. Rồi sau này mình nâng cao nhận thức cho các bé, mình nói là sừng tê giác thì cũng chỉ là Vâng, như móng tay móng chân thôi. Đừng đấy, có... thì vì chúng hiểu đúng ngay từ đầu thì em nghĩ là sau này thì thế hệ sau này sẽ rất tốt và sẽ rất là ok. Mà mấy bé nó không nghe giáo điều đâu, anh em mình mà lên thuyết pháp mà nó không nghe. Vâng, để cho nó sờ tận đúng tay. rồi, phải cho tận mắt chứng kiến, thì tận mắt trải nghiệm. Như sáng như nãy giờ anh em mình nói chuyện thì Nghĩa có lời khuyên gì với các bạn trẻ đối với thú chơi bò sát? Vâng, thì qua cái thú chơi này và những cái mục đích ý nghĩa của OG Animal thì em cũng muốn qua cái thú chơi này khơi gợi cái lòng từ bi và thấu cảm. Và từ đó muốn các bạn yêu thương và sống bằng trái tim hơn nữa, cách nhân văn hơn nữa. Em nghĩ như thế là đủ cho tất cả những cái gì mà cả team của em đang làm và thực hiện suốt nhiều năm tháng qua. Theo được biết thì hiện tại ở trong kia thì anh cũng đang có một cái mô hình gọi là quán cà phê kết nối những anh em cùng đam mê. Nhưng mà theo em hiểu thì cái đấy là anh không phải là kinh doanh, đúng không? Chắc chắn rồi, không thể là kinh doanh được. Mà cái này phải xuất phát từ cái tình yêu thương động vật, nó phải vô bờ, phải có một cái gì đó nó mang tính bao trùm. Và cái tầm nhìn của anh nữa, anh có thể chia sẻ cái bao trùm đấy cho em được không? Thì quán cà phê mình tên là Lam, ở quận 10. Thì mỗi thứ bảy chủ nhật đều có offline, cũng đáng tổ chức offline. Thì có khi là các bạn mang gà cinema tới chơi, có khi là mang rùa, mang bò sát mấy con là làm tới. Nói chung là những anh em đam mê yêu thương động vật là sẽ tìm đến anh vào những cuối tuần, đúng không? Thì các bé thì nó thấy mấy con đấy nó thắc mắc lắm, thì mình sẽ có những nhiệm vụ là mình dạy
đáp tất cả thắc mắc của các bé. Và đấy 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 Anh là em truyền mà- cảm hứng đấy anh, đấy là truyền cảm hứng đấy, cái việc Em đó. mà mang hoặc là anh em mà mang con mini bệnh này Vâng. siêu thì mình sẽ nhìn, mình biết là nó thiếu gì, có thể thiếu nắng, thiếu Vâng, thiếu UV, thiếu các thứ. thì mình sẽ tư vấn cho các anh em. Đấy là cái việc mà người đi trước như chúng ta lên làm. Dạ. Em nghĩ là như vậy. Thì thời gian nào mà mình đi bay về rảnh cái là mình ngồi ở quán thôi, Và thì anh em tới thì mình sẵn sàng trả lời hết tất cả câu hay, hỏi. em nghĩ là cái khung cảnh mà anh em nhìn, anh hoặc em nhìn thấy khi mà cái lũ trẻ nó có cảm hứng với cái thú chơi này, Thích lắm. thì cái nhìn cái mắt của chúng nó thì không thể nói dối được. Dạ. Cái mắt nó lên niềm hân hoan thì không thể nói dối được. Em cũng gặp rất nhiều những cái buổi trong những buổi offline của Hội Cỏ Sắt Hà Nội, thì nhìn các bạn trẻ tương tác với cả những cái con động vật mà có thể các bạn trước giờ chưa được sờ, cái ánh mắt của các bạn rất là khác, nhìn cũng rất là hay, và mình thấy đấy là cái động lực cho mình phát triển và kết nối tiếp Đấy. những cái thế hệ kế cận của chúng ta, để chúng có cái nhìn rõ ràng hơn, cụ thể hơn, và từ đó chúng sẽ có cái khơi gợi cái trắc ẩn trong con người chúng nó. Và sau này cái trách nhiệm bảo vệ môi trường là của chúng là nhiều hơn chúng ta sẽ bảo vệ từ trước đó rất lâu rồi, và bây giờ đến nó là cái lứa kế cận. Câu hay của cụ là cha truyền câu nối, thì bây giờ anh em truyền thừa lại cho cái thế hệ sau, và chúng tiếp nối cái phát huy những cái tốt đẹp đó. Dạ. Em nghĩ như thế là sứ mệnh của anh em ta trong cái kiếp người này. Đấy, thì như anh em mình là hay tổ chức những cái buổi offline rồi workshop thì thật sự là rất là mệt. Và em cũng thấy mệt. Nhiều người nhìn vào kêu giống như là mày đang ăn cơm nhà vắt vặt, Và nó cả cái việc nó rất là vâng, như nhiều người không hiểu, người ta sẽ có những cái ý tưởng đó, rất là nhưng mà thực ra là nếu mà ai cũng nghĩ như thế thì ai làm? Vâng, thì ai làm, đúng không nào? Thế nên anh em mình đôi khi là phải bỏ ngoài tai nhiều cái phản hồi tiêu cực, mình cứ làm những việc mình cho là đúng thôi. Mình sẽ làm những cái việc mà mình thấy là tốt cho cộng đồng và tốt cho xã hội. Theo em là như thế. đấy, rất nhiều thứ phải chuẩn bị cho một buổi offline workshop. Và em thấy anh em trong đấy cũng tất bật. buổi sáng thôi. Và Rồi ngay cả offline xong mình cũng phải dọn dẹp và chuồng trại chợ rồi pet trở về tùm lum, rồi dọn vệ sinh nữa, rất là cực. Nhưng mà có nhiều hôm là làm xong nghĩ là thôi tổ chức lần này nó không tổ chức nữa, mệt lắm, vừa tốn tiền vừa mệt người ra. Nhưng mà về rồi các bạn nhắn tin là đi offline vui quá anh ạ, này nọ. Rồi ấy, ví dụ như mấy bạn tới quán cà phê mình, nhiều khi các bạn mang tới một hai con yến phục cũng không biết cách sinh sản. Mình kêu bây giờ cháu muốn sinh sản nó là cháu phải để một cái ổ trong chuồng, rồi phải bỏ ít rơm rạ vào. Con này hiện tại còn non, cháu nuôi khoảng chừng 3 tháng nữa, 5 tháng nữa thì nó sẽ bắt cặp, nó sinh sản. Sau đó bạn nhắn chú Đăng ơi, yến phục con nó đẻ rồi. Hay mà. Vâng, đấy. ở ngoài hội em cũng thế. Nhiều khi các bạn từ bé nhá, em có những cái bạn từ lúc cấp 1 là từ lớp 4, lớp 5, lớp 6 là bắt đầu vào nuôi những con gecko bé. Chứ lúc đầu nó chỉ bé bằng ngón út thôi, ngón trỏ. Vâng, xong đến lúc nó to. Đến lúc nó to thì các bạn lại nhờ em ghép cặp. Đấy, thì trong kho của em thì luôn sẵn sàng cho những cái ca như thế. Và bắt đầu là em hướng dẫn các bạn đi nuôi từ những con bé này, xong đến lúc trưởng thành này, xong lúc ghép phối và đẻ những quả trứng đầu tiên, thì em cũng sẽ bày cho các bạn nhỏ đấy là cách ấp như thế nào. Đôi khi là chỉ cần bỏ vào trong cái hộp mùn dừa bé và đặt trên nắp tủ lạnh. Đúng rồi, đặt trên nắp tủ lạnh ấm ấm là được, là nở. Mà khi mà các bạn thì sinh sản được những con đầu tiên thích lắm, thì thích lắm, mê lắm, cái hạnh phúc là không đến được đâu. Đấy, cái đấy là cái em thấy là chúng ta rất tốt trong cái vấn đề là truyền cảm hứng. Và cứ mỗi lần các bạn sinh sản như thế thì các bạn lại gửi lại một phần và gửi lại một phần cho kênh để lan tỏa với những bạn khác nữa. Cũng rất là hay. Anh cũng được phụ huynh họ phản hồi đó, từ ngày mà các cháu nuôi một con gì đó là các cháu biết tự chăm sóc bản thân mình hơn. Như giờ giấc về tính kỷ luật, như giờ giấc sáng là dậy là cho nó ăn, xong rồi phải dậy sớm 20 phút cho nó ăn, xong bắt đầu tự mình ăn sáng rồi mới đi học. Đi học về là phải chạy vào đút cho nó ăn một chút, sau rồi mới ăn trưa nghỉ ngơi. Cái đấy rất là hay anh ạ. Đúng là nuôi bất kỳ một con vật gì mà không đầu tư chăm sóc cho nó thì em nghĩ là cũng không thể nuôi được. Đấy, thì mình muốn truyền cảm hứng cho các cháu là các cháu phải biết cách tự chăm sóc, chăm sóc và có trách nhiệm với bản thân mình đấy, rồi có trách nhiệm với con pet mà các cháu đang nuôi, nó hay. Vâng, khi chúng nó có trách nhiệm với cả những cái động vật chúng nó nuôi như thế thì hiển nhiên là nó mặc định sẵn là cái trách nhiệm với xã hội nó sẽ có cái manh mún từ khi còn rất nhỏ. Đúng rồi. Thì đấy là em nghĩ là đấy là cái trách nhiệm, và đấy là cái
cái sứ mệnh của chúng ta phải đạt. Như khúc trước thì em đã chia sẻ với anh rằng là năm từ 2025 trở đi thì chính phủ của chúng ta coi việc bảo vệ môi trường đặt ngang, sánh ngang cùng với việc phát triển kinh tế. Thì như thế em thấy cũng là một cái nhánh mà chính phủ ta nhìn nhận về cái vấn đề này cũng hết sức là thấu đáo, và như những người như anh em mình, chúng ta ngoài trách nhiệm là truyền cảm hứng này, khơi gợi lòng từ bi này, và chúng ta cần hướng tất cả mọi người đến một cái thú chơi hợp pháp và lành mạnh. Thì em thấy là hiện nay cái tổ chức ENV của Việt Nam mặc dù là một tổ chức phi chính phủ nhưng mà em thấy cái công tác bảo tồn của họ rất là tốt. Rất tốt. Tại vì em được biết những cái thông tin ngoài lề là tổ chức đó có rất nhiều anh em cộng tác viên, và thực ra những người đó người ta có những người ta không nuôi động vật đâu, nhưng mà cái tinh thần người ta về bảo vệ động vật hoang dã rất là tốt và rất là cao. Khi có những trường hợp là thấy người dân là người ta nuôi nhốt động vật hoang dã là các bạn ấy sẽ làm cái công tác là báo cáo với cả cơ quan chức năng để thu hồi hoặc là giải cứu những con động vật đó. Thì anh thấy cái công việc đó phía bên trong Hồ Chí Minh có tốt không? Có, thì mình nghĩ là 2025 rồi mình phải chấp nhận luật chơi thôi. Mình chơi một loại gì, một con pet gì mình cũng nên tìm hiểu coi nó có thuộc CITES không. Đấy, rồi mình phải có, khi mình mang về mình nuôi thì mình phải có giấy kiểm dịch, rồi giấy sinh sản, giấy của giấy khai báo kiểm lâm, mọi thứ. Thì mình khi mình có đầy đủ giấy tờ thì mình nuôi mình rất là thoải mái. Và mình thoải mái về cả tư tưởng lẫn cả về tính pháp lý của cái thú chơi này. Cái đấy em cũng nghĩ là anh em cần phải đọc hiểu thông thạo trước khi bất kỳ nuôi một con động vật nào. Thì cái đấy em nghĩ là mặc định rồi. Và sau này anh em chúng ta cũng sẽ hướng các bạn đến cái hợp pháp và cái lâu dài. Chơi vậy thì yên tâm thôi. Yên tâm, rất yên tâm luôn ạ. Tại vì các ông nuôi, nhiều ông nuôi cứ nuôi giấu nuôi giếm, sau lại bảo cơ quan chức năng làm khó. Thực ra là ông có làm đúng đâu mà ông bảo người ta làm khó ông cứ làm đúng xem. Tại vì chính phủ của chúng ta không cấm nuôi nhốt động vật nhé, chính phủ chúng ta hoàn toàn không cấm, nhưng vấn đề là chúng ta phải khai báo và chúng ta phải làm giấy tờ hợp pháp cho chúng. Thì chúng ta nuôi con gì cũng được mà, kể cả là hổ báo Hiêu Nai luôn anh. Khi mà anh em có trại hoặc là có đủ điều kiện để nhân nuôi hợp pháp thì đôi khi là chính phủ còn cổ vũ, hỗ trợ, còn cổ vũ và hỗ trợ. Vâng, đúng rồi, còn cổ vũ và hỗ trợ nuôi để nhân giống cơ anh ạ. Đấy, thế nên là nhiều ông, các ông không hiểu, về cái đường lối của chính phủ thì các ông lại quay ra là các ông nói tiêu cực về chế độ này kia. Nhưng mà em nghĩ không phải. Tại vì nếu mà các bạn làm đúng luật đi thì các bạn còn được chính phủ gọi là hỗ trợ cơ. Chứ không phải là chính phủ cấm đoán đâu. Thế nên là nuôi con gì hay trồng cái gì là đều phải là đọc hiểu và đều phải nắm rõ hết về cái tính pháp lý của loài đấy anh ạ. Bây giờ cho em hỏi anh một câu nó hơi tế nhị, hơi nhạy cảm một tí. Anh em thì không còn xa lạ gì nhau rồi, cái đấy thì hiển nhiên rồi. Và anh cho em hỏi là anh có thể đam mê được cái môn này bao nhiêu lâu nữa, hoặc là ngắn hơn là bao nhiêu lâu thì anh sẽ chán nhé. Thì anh sẽ chán. Đấy. Chắc là khó chán rồi. Bởi vì cái môn bò sát nó tới với mình khi mà mình đang chán lắm. Khi mà mình đang ở bên Mỹ rồi có một mình học phi công bên đấy rất là buồn. Thì nó giống như một người bạn, một người sao mét của mình ấy. Bây giờ mình hết chán rồi, mình phải trả ơn nó. Và mình cũng sẽ mình thấy là xung quanh cũng có nhiều người thanh niên mới lớn họ cũng đang chán. Mình hy vọng những cái con này nè cũng sẽ giúp các bạn đó, cuộc sống bạn ấy nó phong phú hơn, nó tươi mới hơn, nó biết cách có trách nhiệm, sống có trách nhiệm mới. Thế thì em lại có câu lời hay này. Khi tình yêu của chúng ta vượt qua khỏi nỗi sợ hãi thì tất cả những con pet chúng ta nuôi không phải là những con pet đơn thuần mà chúng là gia đình. Khi mà anh vừa chia sẻ là khi anh học lái bay bên Mỹ thì anh có một mình thôi. Thì đây có phải đúng là những người bạn gọi là sao mét ấy. Vâng, đây đúng là những người bạn của chúng ta không? Đấy đúng là gia đình mà. Với lại một cái sứ mệnh, nói sứ mệnh nó to quá. Mình mong là 100 năm nữa con cháu chúng ta vẫn sẽ nhìn được, vẫn sẽ nhìn thấy những động vật đáng yêu như này tồn tại, đúng không anh? Theo thống kê của các tổ chức phi chính phủ thế giới thì hàng năm vẫn có những loài động vật tuyệt chủng ngoài tự nhiên anh nhé. Vẫn có những loài động vật tuyệt chủng ngoài tự nhiên. Ví dụ như gần đây nhất là em được thông tin là con tê giác trắng một sừng mà bây giờ con đực đã toi rồi. Bây giờ chỉ còn 2 cái thôi, toàn thế giới chỉ còn 2 con thôi.
Thế nên là bây giờ chúng ta sắp tới là các nhà khoa học đang nỗ lực để bảo tồn cái loài đó và nhân giống. Nhưng mà em không biết kết quả như nào, nhưng mà chúng ta vẫn sẽ đặt niềm tin cho các nhà khoa học thế giới. Em thấy là nhiều khi là có rất nhiều những con động vật nó bị xóa khỏi trên bản đồ thế giới, là em thấy xót xa cho tất cả chúng ta và cho thế hệ sau nữa. Giờ mà đi rừng, ví dụ là xưa lạnh mà đi rừng Cúc Phương hay nọ là nghe chim vượn. Vâng, chim vượn nó hú hét rầm rĩ mà. Vâng. Giờ càng ngày càng ít đi rồi. Vâng, càng ngày cái diện tích ồn ào như ngày xưa. Diện tích rừng là càng ngày càng thu hẹp lại. Từ nãy anh em mình đã chia sẻ rất nhiều các thông tin về các tham vọng, sứ mệnh, tất cả mọi thứ anh em đã nói rất nhiều rồi. Thì nhân cuộc gặp mặt này thì thay mặt Hội Bò Sát Hà Nội, em cũng xin tặng anh một cháu rồng Úc. Đấy, tặng anh đại diện của hội Cảm ơn Sài Gòn. Đấy là mắc sai rồi đấy. Vâng, cháu này là mắc sai rồi. Yeah. Thì anh hy vọng sau này là anh em Bò Sát Sài Gòn, anh em Bò Sát Hà Nội sẽ liên lạc với nhau thường xuyên hơn. Vâng, cái này chạm nhau. Vâng, cái này thì em sẽ cam kết với anh và tất cả mọi người trong hội Sài Gòn, và chúng ta sẽ đứng ra thay một lời đảm bảo cho hai miền Bắc Nam, thay một đảm bảo cho sự gắn kết và chia sẻ kiến thức, giúp tất cả mọi người có một cái nhìn tổng quan hơn, một cái nhìn nó kỹ càng hơn và về cái thú chơi này là động vật và thiên nhiên và môi trường, và từ đó chúng ta chung sức chung tay bảo vệ thiên nhiên và môi trường. Nhất trí thôi. Vâng, xin chào. Vâng, em chào anh, em cảm ơn anh. Cảm ơn bạn. Và tôi là Nghĩa Sủ, phóng viên nội trú tại OAG Animal. Xin chào và hẹn gặp lại anh em. Rồi, đẹp luôn anh ạ.